Alo, chúc mừng nhé. Đại gia, chúc mừng tôi gì cơ? Nghe nói mấy hôm trước nhà cậu lại có động đất à? Này, cái đồ đại gia chó, cậu đang hả hê đấy à? Nói gì thế, có động đất lại là chuyện tốt mà. Tôi chúc mừng cậu, sao cậu còn không nhận tình vậy, hả? Thế này mà là chuyện tốt gì? Nhiên là chuyện tốt rồi. Cậu nghĩ xem, tục khung hình lúc này là đang xả bớt áp lực. Giờ mà cố kéo FPS lên, sau này tranh nhau thì không chỉ tục nhẹ nữa đâu. Ồ, chuẩn, đại gia nói rất có lý, không sai tí nào, đúng không? Chỉ là hơi tiếc thôi. Tiếc chỗ nào? Tiếc là lần này mới có cấp 7.5 thôi. Thế nào là mới có cấp 7? Cậu nắm nhà tôi xảy ra động đất lớn à? Tôi cũng là vì tốt cho cậu thôi, cậu nghĩ kỹ lại đi. Bây giờ động đất lớn hơn một chút thì áp lực giải phóng ra cũng nhiều hơn, đúng không? Cái đó thì đúng. Đúng rồi. Nên giờ rung mạnh hơn một chút, thì sau này xác suất có động đất lớn sẽ nhỏ hơn. Thấy chưa, cậu lại hiểu lầm tôi rồi. Đúng, đại gia nói không sai, chuẩn luôn.